ví dụ đây đây là x-ray này, mình giơ tay thấy chưa? Thì nếu bây giờ mà không có gì cả thì nó trắng này, nhưng mà nếu mà nó là x-ray thì nó phải đen, nó ngược lại, bởi vì đã ăn vào cái vắt, ăn vào cái phim nó phải đen. Thế còn thầy giơ một tay lên này thì cái hình này là đen, nhưng mà ngược lại nếu mà x-ray thì hình nó trắng, nó ngăn, nó không cho x-ray ăn vào cái này theo cái hình này thì nó sẽ trắng. Tùy theo cái này nó ngăn ít hay là nhiều thì cái này nó trắng ít hay là nhiều. Một cái nguyên tắc ở đấy là tùy theo cái này, nếu cái bàn tay này mà là nó không phải là da thịt như này mà nó là toàn mỡ cả thì nó cho nó không có đen này, nó đen sậm xám rồi, tức là nó trắng nhợt nhợt. Đấy, còn nếu mà chuẩn bị có xương đen ngọt này, tức là nếu mà da nó lại x-ray thì nó đấy, một chuyện đấy, đây đây có thể trong cái lọ này, cái chai này, thì họ để đây là nước này, nước đấy. Sau này trong cái chìa khóa này các bạn, đây là mỡ, dầu mỡ đây là không có gì ở khí, không khí. Có thế khi mà x-ray chụp x-ray thì là cái chỗ mà không khí rồi nó đen, là vì x-ray nó chui qua hết, nó chụp cái phim ăn nhiều thì nó đen. Thế còn mỡ thì nó ngăn ngừa, mỡ đây nó ngăn ngừa mà x-ray qua cho nên nó chơi bên trắng, tại vì nó không đen rồi. Đến nước chất lỏng này thì nó trắng này. Còn cái chìa khóa đấy bằng kim loại đọc cứng, nó ngăn ngừa hết cái cả x-ray không qua được, nên cho nên nó trắng xóa cho x-ray không qua được gì cả. Là nếu x-ray qua được thì nó phải đen. Có thế bởi vì tùy theo cái tình trạng của các chất mà mình thấy nó khác nhau, cái độ trắng nó khác nhau, hay là cái độ xuyên x-ray xuyên qua nó khác nhau. Đấy. Do thế nhà mình mới do vậy cho nên ở phổi, chụp hình phổi này thì cái xương sườn mình thấy rõ, xương sườn mình thấy, phổi khí mình thấy rõ cái xương sườn nó ở đây. Chứ nếu giờ mà phổi mà đúng là xương thì là mình có thấy gì đâu trắng hết cả nhé. Cho nên vào phổi thì vì cái độ tỉ triệu nó khác nhau là xương thì nó không cho x-ray qua cho nên nó trắng xóa. Thế còn tim thì là tim vẫn chất lỏng, nó giống nhau, nó trắng mờ. Thế còn khí hơi phổi thì nó mờ hơn chút nữa, nó đen hay là nó chỉ có hơi sắp được một tí thôi, để mình phân biệt được chỗ nào là phổi khí, chỗ nào là mạch máu mình phân biệt được, vì nhờ cái nó ngăn ngừa x-ray ít nhé. Bây giờ nếu giờ ở phổi đó là hơi nhé, khi mạch máu đây là quả tim với phổi đây, trông rõ trong cái bị ven bờ nó rất rõ. Nhưng mà nếu giờ mà phổi bây giờ mà lại bị pneumonia, bị viêm phổi, nước ứ ra, là mủ ứ ra. Nhưng mà nếu nó cùng một chỗ với lại tim, nó cùng gần, nó nằm ở cạnh trái thì mà nước nó ứ ra thì như vậy cái phổi và nước nó ứ ra với lại tim có máu, hai cái nó giống nhau, nên không thấy cái viền, không thấy cái viền này. Khi mà không thấy cái viền này, tức là cái viền này tiếng Pháp gọi là silhouette. Thì không thấy cái viền nữa, nó gọi là silhouette sign. Ngược lại ở trong phổi mình đâu có thấy những cái ví dụ siêu sai lắm rồi đây. Ví dụ đây là phổi đây,
tim phổi. Ở cái thùy giữa phổi nhé, cái thùy ở phổi nó chia là ba và ba thùy trên, thì giữa với thùy trái, với thùy trên nó là upper lobe, cái dưới là middle lobe, cái dưới là lower lobe. Cái thùy giữa này nó ăn vào với lại nó là cái viền này, còn cái thùy dưới này nó ăn với lại cái diaphragm, mạch của cái mô. Nếu bây giờ mà cái phổi ở đây nó bị ứ nước ra, ứ nước nó bị ứ phổi đấy, hay là nó bị viêm phổi đấy, hay nó bị pneumonia, mủ ra, máu nó ra, thì nước diaphragm cũng là nước, diaphragm cũng là cái thể chất, cái tỷ trọng cũng giống như nước, chứ nó là cứng nhưng mà nó cái tỷ trọng nó giống nhau, nước vẫn là giống nhau, vì tỷ trọng giống nhau cho nó ngăn ngừa, nó ngăn chặn X-ray giống nhau, cho nên nếu bây giờ mà bị cái lower lobe bị pneumonia như này, như vậy thì vì hai cái này nó cùng một tỷ trọng với nhau thì mình có thấy cái đường viền của diaphragm đó. Nó mất cái đường viền của diaphragm đi, nó mất cái silhouette đi, mất cái silhouette cái dáng ra đi, mình gọi là silhouette sign, dấu hiệu silhouette sign. Nếu giờ mình bị pneumonia, bị viêm ngay cái middle lobe này, nó ăn với lại tim, thì như vậy cái đường viền này nó mình không thấy đường viền của tim nữa, nó là hai bên cái cổ chỉ chẳng như thế nhau, mình không thấy nữa, thì nó là pneumonia ở đây middle lobe là như bởi vì nó cùng một miền với nhau, cho nên mình biết nó là middle lobe. Nếu bây giờ là vì tại sao mình phải như vậy là gì? Thực ra mình vẽ như vậy không phải là đây là middle lobe và đây là lower lobe, không phải như vậy. Lower lobe nó bám ở phía trên đó, bởi vì mình nó là ba chiều mà mình trông ở đằng trước tôi thấy vậy, nhưng mà đằng sau nó ba chiều, cho nên nếu giờ mà pneumonia, viêm phổi, vì nó lên tới đây, ở đằng phía sau đây đấy, hay lên nữa đấy. Nhưng mà mình mở cái này, mình kết luận cái này không phải là middle lobe, cái này lower, cái là middle lobe là gì? Mình vẫn thấy cái đường viền của tim, cái silhouette là không bị mất. Nếu silhouette không bị mất thì tức là cái thằng này nó không phải là middle lobe, là middle lobe nó liền với lại về giải phẫu học anatomy, nó liền với lại tim, và mình thấy là nó lại mất cái đường viền của diaphragm này, bởi vì nó là một cái lower lobe. Con có hiểu không? Con có hiểu không? Hiểu không? Là vì cái vị trí của nó là ở diaphragm ở dưới, mà nó cạnh nhau, nó ở sát cạnh nhau thì nó mất cái đường viền đi, nó có cái silhouette sign. Vì middle lobe nó liền với lại tim, mà nó bị có chuyện gì đó thì nó mất cái, còn cứ là cái thằng này nó không liền với tim, mình trông vậy đấy, có thể cho mình trông nó tưởng là liền, nhưng mà là vì ảnh nó chụp mà, ảnh nó chụp nó đè lên nhau, thực ra nó không có dính gì đến cái đường tim, thằng cái biết nó không có dính gì với thằng này cả nhé. Là vì nếu mà mang trái tim ra nó không dính nhé, vì nó đây là vì mình chụp ảnh mà nhé, chụp ảnh như này ở đây như vậy này nhé, đây ra đây, như cậu này với thầy nếu mà cùng ngang nhau thì là dính nhau. Đây con đưa được này, nếu để cùng với nhau này thì nó đâu có thấy cái đường viền đâu, thấy chưa? Không đường viền. Thế nhưng mà giờ nếu để như này, có thấy chưa? Đây có thấy không? Đây có thấy không? Tuy nhiên là mình tưởng là nó dính cái này, không phải, mình có thấy đường viền như là nó không cùng được mặt phẳng với nhau nhé.
thầy giảng rất là rõ lắm nhé. Bây giờ ngược lại, không khí mình đâu có thấy không khí, phổi mình đâu có thấy, nhưng mà nếu mà ở giữa những lá phổi này, cái thùy phổi đấy, mình không thấy gì cả, là toàn là khí cả, đen cả. Nhưng mà nếu mà thí dụ trong này nó lại tiết ra một chất dịch, là chất dịch bị sưng, ứ ra nước ra, hay là ứ, hay là bổ ra, hay là máu ra, thì nước nó chung quanh nó làm. Thế thì có thế vì nó ứ nước ra như vậy, thành như mình mới thấy được cái thùy phổi nó là khí ra đây. Chứ nếu giờ mình có ứ nước ra làm sao mình thấy được, có hiểu không? Tại vì khi mà nó ứ nước ra thì mình thấy được. Đấy là cái này. Khi nào nó ứ nước dịch ra, vì nước dịch trọng nó khác, nó không lại mình như thế. Vậy cái hiện tượng mà mình thấy được những cái e đây nó gọi là e bông ra. Ra hai cái này nó ngược nhau, thấy chưa? Vì cùng một tỷ trọng bất silhouette, mình gọi là dấu hiệu silhouette. Còn vì viết chất dịch ra cho mình thấy được e, thấy được khí e của phế quản. Vì thế cho nên nó gọi là e bronchogram. Cái sự gọi tên nó buồn cười lắm, nó như nó rất là ngược ngàng như thế. E bronchogram là vì nó tiết dịch ra, nó thấy được cái e. Có hiểu ra nó chưa? Nắm không? Đấy, bây giờ con phải chọn ra cái bài khác. Đây là đấy mình thấy là cái nước chứ, thế là mỡ nhé, cái khí khác nhau. Bây giờ nó đen ngòm hết cả, là vì nó chiếu vào X-ray mạnh quá, nó chiếu mạnh quá, cho nên nó chiếu vào cho nên khí nó cũng qua được hết, hơi nó cũng qua, mỡ nó cũng qua, nước nó cũng qua con tốt, con đèn nó đen thế nào, đây gọi là overexpose cho nhiều X-ray quá. Khi mình chụp đó mình cho nó mạnh nhiều tia X-ray quá, cho nên nó overexpose, nó đen ngòm được chẳng khí. Đây thì mình không thấy cái chìa khóa đâu ấy, ở nước với lại chìa khóa nó giống nhau, một giờ đấy có thấy nó giống nhau, là vì X-ray qua đây ít quá này, ít quá thành ra bị nước nó cũng cản trở luôn nữa. Không những sắt nó bị cản trở, nước nó cản trở luôn, là vì anh yếu quá, underexpose, tức là chụp yếu quá. Đây cái trông một cái hình, trông X-ray nó gọi là cái quality phẩm chất nó là thế. Cái này overexpose rồi, đen ngòm hơn cái đấy, overexpose. Phải chụp lại, bớt X-ray đi. Đây, nếu có thấy nó trắng xóa cả ra nhé. Còn cái này là underexpose rồi, phải chụp lại. Rồi xem cái phẩm chất, cái quality nó chất rồi. Kéo lên nữa. Rồi lấy cái bài khác ra, cái sách khác. Của cô là basic, cũng là radiology, nhưng mà nó là cái loại khác. Cái đó thì rapid.
cũng là radiology là cùng một cái chỗ như vậy ngồi đó. Y chang. Không phải cái này, không phải cái này đâu. Cũng là radiology, cuối cùng cái là radiology. Không, có hai cái. Cái này là còn một cái nữa, cũng ở cái radiology là một cái nữa. Rồi cái bóng từ cái tự động ra nhiều. Nó tìm mà cái gì? Còn mà cái là vẫn là EPG. Cái gì? Lại cái gì? Không phải cái gì. Cái này từ đấy từ. Cái này sao? Cái này đó không? Cái đó cái cũ à? Từ. Xuống tóc. Kéo lên. Lên. Mày được không? Mày được Kéo không? nó hết. Mày được không? Nói chuyện với được. Có hai cuốn sách rồi đó. Cua là dính liền nữa. Nè. Đó. Nhưng mà làm khổ mà cua nó làm khổ nó không công, đúng không? Không, Hai cuốn sách của cái này sớm mình cái mà hôm qua để đi xem. Khổ đất. Hồi từ cho trở lui cái một rồi. Rồi nó có cái bảng nhiều chữ. Đầu khổ. Đây là các cardiology. Đấy, cái đó. Ok. ok Đấy nhé. Rồi. đó rồi Ra rồi. Cái cao cái đây. Cái cao xuống. Đấy. Bót. Rồi. Cho sao chịu. Còn đây là cái sơ đồ của X-ray đây. Sao chịu. Bây giờ thêm một chuyện nữa. Một chuyện là cái tay để càng xa cái nắp này to ra nó mờ đi mà cái cờ để lên vào đây ra nó nhỏ đi và thì nó đúng cái kích thước vào hơn và nó rõ lên và nó rõ lên. Đây, nó đúng kích thước rõ lên và để xa thì nó to ra nó mở. Vậy thì nó chụp nó muốn là nó vừa vẫn đúng kích thước của cái mình chụp. Để cho nên khi mình khỏi nó để cái bát ở đây, phim ở đây và người ta tim nó ở phía trước này. Nếu mà con để nó chụp như này trước là sau này, tim nó ở đây mà cái phim ở đây thì nó sẽ xa quá, nó to ra không đúng với cái chiều của tim và nó không có rõ. Như mình quay lại áp vào đây thì một cái chụp phim luôn con áp vào làm này áp đây sát này đây khi con chụp phim con áp này từ đằng chụp thì từ đằng sau ra đằng trước PA là posterior anterior thì nó rõ nhé. Còn thỉnh thoảng mình không chụp được như vậy, mình không chụp được PA, người ta đau quá, người ta đứng người ta làm này, nằm ở cái giường nằm hay là mê man này nằm rồi thì mình phải lấy cái mình đâu mình cứ chụp bằng sau lên ra được, mình nằm ở trên giường mà nhưng mình phải lấy máy mình để trên đào như máy này mà nằm này chụp trên trước sau tức là anterior posterior AP sao thì nó không có đẹp. Đấy, bây giờ AP nữa nhé, AP thì cái hình đó này mình thấy là thế này,
Cái này là superior vena cava, là động mạch chủ, tĩnh mạch chủ ở trên. Đấy. Thế còn đây là right ventricular, right atrium, right atrium. Đây là tâm nhĩ trái, còn tâm thất trái là đây là trái. Đây là right ventricle ở đây. Và bên này là động mạch chủ đây, aorta đây. Ở đây là pulmonary artery ở đây. Và đây là left atrium ở đây. Đây là left ventricle ở đây. Đây là PA view. Còn đây là lateral view là động mạch chủ. Đây để tim ở phía bên này, bàn tay để cao chủ ở hướng dẫn đây là sao chủ không có để theo và để ý vậy chứ, đây là right ventricle nhớ là đây là cái ngực sternum ở đây, chest này, ngực đây. Từ giữa cái right ventricle ra đến cái này có một khoảng không gian này còn trống. Chỉ khi nào một cái right ventricle mà nó to quá thì nó mít lại. Khi nào mình cũng thấy có cái khoảng trống ở giữa nữa thì tức là cái right ventricle là mình bị to, tức là cái hypertrophy. Đây là left ventricle. Tiếp. Đây mình thấy cái kích thước này từ đây là A cộng B, tức là cái chiều ngang của quái trái tim này. Nếu mà nó trung bình nó không có bệnh tật gì cả thì nó bé hơn một nửa từ đây đến đây. Tức là A cộng với B để bé hơn của C. Tim bình thường. Và nếu mà cái này mà nó to quá một nửa thì nó tim to gọi là gì? Cardiomegaly. Tiếp. Đây. Đấy bắt đầu nói về vấn đề tim to nhé. Tim to đầu tiên là gì? Tâm nhĩ trước, tức là atrium, left atrium. Đây E là left, A là atrium, dilate là cái left atrium to, giãn nở. Nhưng mà có thấy không? Cái này khó nhận ra lắm, tại vì bên này còn là tim đây, bên này còn là tim đây, một cái này nằm trong cái hình cũ của tim. Hai cái chất này tỷ trọng bằng nhau, phải không? Thì làm sao mà mình thấy được? Nếu mà muốn thấy thì mình sẽ thấy đây. Vì cái phế quản ở đây, bronco ở đây, nếu thằng này to nó đẩy lên, nó đẩy lên, nó đẩy là gì? Elevator, left, cái gì đây? Left main stem bronchial, đó là cái phế quản đây mà nó bị nâng lên, tức là vì có cái left atrium to. Đó, bây giờ đấy, nó chỉ có thể trông thấy nhau khi nào nó khác tỷ trọng nó với nhau ấy. Chứ còn nếu mà nó cùng tỷ trọng chịu không có nhìn thấy nhé. Vậy thì bên này làm sao biết được left atrium nó là to, dilate là đấy là nó giãn này, là thấy được cái bên này cái left của brainstem của bronchial này. Đây thầy mới nói hay á. Đây là em lateral view đây thì cái left atrium nó đẩy cái này là esophagus, thực quản này, thực quản này, thực quản nó đây thực quản nó bị cái này nó đè vào, nó hẹp không? Left atrium tức là left atrium mà nó to thì thứ nhất là nó nâng cái phế quản này lên, nâng cái bronchial này, và thứ hai nó đè cái esophagus. Esophagus nó còn tập nghe cái anh ấy. Esophagus là cái thực quản. Esophagus là đúng, mắt thằng này thấy gì?
Ok. Đấy. Như vậy đấy, left atrial enlargement là như vậy đấy. Left là bên trái, enlargement tim tâm nhĩ trái to. Đây. Đây là đấy. Đây là tâm thất trái to, tâm thất phải to. Right ventricular enlargement. Và như thầy đấy thầy nói là gì ạ? Bình thường ấy, từ giữa tim ấy, ở cái lateral view này, giữa tim ấy với lại cái chest của ngực đây, sternum ở đây thì phải có một cái khoảng trống. Bây giờ vì cái thằng right ventricle nó to giờ nó vẫn đè vào thế rồi, đè vào nhé. Đây là aorta, đây là pulmonary artery, đây là xương sống của một đệm rồi. Đây là như vậy, right ventricle enlargement chỉ thấy ở cái phim lateral thôi. Ở đây cái tim đây tự nhiên không cho một cái này. Như vậy nó là vì tim bị heart attack, bị infarction. Infarction là mới là infarction là gì? Infarction là không có máu vào tim, là chỗ là infarction. Lâu ngày infarction nó necrosis, nó chết, nó hoại tử, nó mới lủng lỗ ra, máu ở trong tim đẩy ra, lòi ra thành là aneurysm, thành một cái hộp to. Đây, tim nó như này, thành tim như này. Đây bị heart attack, tức là bị MI tức là myocardial infarction, nó phải thuộc những cái danh từ như vậy. MI là heart attack, MI từ viết tắt của chữ myocardial infarction. Còn cái infarction là gì không? Không có máu vào là infarction. Infarction không gọi là chết. Đấy. Không có lâu lắm rồi nó mới từ đây nó mới sinh ra necrosis là chết. Thầy không biết là tiếng Việt Nam là gì đâu nhé, nhưng mà hình như là hoại tử. Mà thầy không dám nói nữa, thầy không nhầm. Necrosis. Đấy. Nếu mà mình học EKG rồi đấy nhé. Infarction là gì? Là ST elevation. Cái phần necrosis là gì? QA nhé. QA. Đây mình bị myocardial infarction nhé, rồi máu nó không vào được trong một cái khoảng này, nó bị không có máu, rồi không có máu xong rồi infarction xong rồi nó bị necrosis, nó mất cái sụn, nó mất như này. Ví dụ máu ở trong này ra, nó đẩy ra đây, nó đẩy phình ra, thì cái này nó phình ra. Là vì cái thành này nó bị vỡ, máu ở trong nó đẩy ra, nó lòi đây là lòi đây là gọi là aneurysm. Đấy, hình thoảng mình thấy cái hình đó là do trước kia bị myocardial infarction, mà các con là nhồi máu cơ tim. Tiếp nữa. Đây là left ventricle to, nó to theo hai đường cương, một là có thể đây cho nên đến đây thôi, nó dài kéo dài xuống này, đây là cái apex, cái apex này. Apex.
apex. Đi. Và nó to ra theo cái hai chiều, một chiều là kéo xuống nó dài ra, còn một chiều kéo ngang. Đây, kéo ngang này. Đấy. Ví dụ trông cái này mình thấy tự nhiên nó xẹt xuống đây và từ nó phồng ra đây, phồng ra kiểu này chứ không phải giờ phồng ra cái kiểu này nữa. Kiểu này là aneurysm. Thì tôi còn nói đây là gì? Đây là left atrial enlargement. Ở bên ta kéo xuống nhớ khi mà nhớ này là tức rồi trong óc chứ là không có chứ học cái khác là trở lại không là nó quên là không kéo nó cho lên đây. Thế là xong cái vùng nó to rồi nhé, to tâm nhĩ trái to, tâm thất trái to, tâm thất phải to nhé, học rồi nhé. Rồi tim to nhé, mình học rồi. Bây giờ học xong đến cái calcification. Calcification thì mình thấy rõ lắm, nó trắng hơn là cái tim mà. Nên nếu mình thấy một cái vết trắng bọc ở trên này, tức là bị đây cái calcification của cái aortic. Cái đứa này là hay bị aortic laceration, calcification aortic. Nhưng mà đây có cái calcification vôi hóa ở đây, tức là bị cái chung quanh cái van aortic van nó vôi hóa đấy. Những người già thì vôi hóa phóng vô họng ra aortic vãi cái này. Đúng rồi. Nên thì cái van nó bị nó co lại, aortic stenosis. Canxi van hẹp. Thường những người già là hay bị, những người già là cái van mà aortic là bị rồi. Nếu giờ mà bị cái van aortic van stenosis mà bị kít lại stenosis thì sao? Nguy hiểm lắm. Thì bóp rất mạnh, máu không ra được, có thể là bị máu không ra được, có thể bị rất xỉu, bởi vì máu không lên được nữa, và cái người này có thể bị chết mất thể lực. Bởi vì cái bóp cái systole bóp cái máu phải chui qua cái van cái van chui qua cho ít qua xỉu nó chết. Thì mình thấy cái trắng trắng ở trong cái tim đây, mình thấy trắng trắng ở đây, tức là bây giờ nó bị vôi hóa, calcium ở đây là calcium cái aorta kéo cho lên. Đây là hai cái trắng trắng này, nó có cái là trên là aorta, aortic van là bị vôi hóa, rồi cái dưới là pulmonary. Aortic and mitral sữa là mitral valve calcification, tức là gì? Vôi hóa mitral valve và aortic valve nhé. Còn nó có cái hình lateral này, chung quanh này nó búa nó về chung quanh này, đây là gì? Công thác. Pericarditis là cái màng tim bị vôi hóa. Rồi thì pericarditis là viêm cái màng tim này. Còn constrictive đó là nó bỏng. Kéo lên. Đấy. Bây giờ cái màng tim ấy, nhưng mà nước nó tiết ra, nó bị sưng, bị viêm, nó tiết ra thì tiết ra là phồng hết cả cho nên cái trái tim phồng hết đây, như là cái cổ chai, như là cái chai. Đấy, trong trường này nguy hiểm lắm. Bây giờ mình phải làm centrifuges, tức là mình chọc cái kim vào tim cho nước nó chảy ra. Đây là cái hình gì? Trước khi mà mở tháo nước ở trong
về thì các dòng rồi. Đây là trước khi pray, trước khi synthesis là mở tim ra, tôi chọc vào tim, không chọc tim mà chọc tim vào về thì các dòng vào cái bằng tim này, cũng như cái cổ chai. Thế đây là khi mình chọc vào rồi, người ta hết nước ra, người ta tim nó nhỏ rồi post sau khi đó. Thế còn nhớ là chọc cái này, kim chọc chả sao, không có gì nguy hiểm. Chọc vào tim chả sao, người ta bình thường không có nước, người ta chọc vào tim cũng chả sao. Mà chọc vào nước này, chọc vào đi vào là chưa có đến tim, là vì nước nó đầy như này, chọc nước rồi xịt nước ra, rồi đỡ chiếc tim nó bóp này thì sau tim đọc. Ok, kéo lên, kéo lên rồi. Đây. Và đây bên này là cái pulmonary artery là cái phổi to này. Chúng ta biết để nghe, ở ngoài là phổi là khí. Còn nếu bây giờ chất lỏng là máu mà nó to ra thì mình thấy đây khi là một cái bệnh pulmonary hypertension, yeah. Thì cái artery, cái pulmonary artery này nó phổi to. Còn nhớ là pulmonary hypertension là một bệnh rất nguy hiểm. Pulmonary hypertension. Nói xích bánh nó lạnh nó chết được. Lạnh. Cái nó lạnh này mà. Không. Bị điên à? Xin lỗi. Mình bị ám ảnh nhá. Đây là bệnh rất là nguy hiểm. Tức là áp suất ở trong mạch máu, trong một động mạch phổi tăng lên. Thì các con biết là làm sao người ta đo được cái áp suất ở trong động mạch phổi? Làm sao đo được? Áp suất của mình đây thì đo đây. Đặt balloon như Áp suất ở trong động mạch phổi làm sao mà đo? Theo ý các bạn, nó biết không? Không biết làm sao đo, người ta phải thông từ háng lên, femoral lên, dây lên, đi qua ven can inferior, thế rồi vào tâm right atrium, rồi vào left right ventricle, rồi chui vào động mạch phổi, pulmonary artery. Rồi. Tiếp không? Đo vậy là trung bình dưới bé hơn 30 mm mercury. Nếu mà nó to hơn 30 là coi nhiều thứ pulmonary hypertension. Nhưng mà nó chưa có triệu chứng, nó phải to đến tận gì? Nó phải to đến tận 50 thì nó mới có triệu chứng. Có khi nhiều khi nó to, nó cao đến 80. Nhưng mà cái 30 đây là to đến 30 là bắt đầu là gọi là pulmonary hypertension. Và 50 thì nó mới có triệu chứng, nó có sự liên cầu. Pulmonary hypertension là một bệnh rất nguy hiểm, đó là bẩm sinh. Những người bị cái này là thường là primary, nó tự nhiên nó bị. Những người nó xảy ra cho đa số là cho đàn bà từ độ 30 đến 40 tuổi, đa số là 30 đến 40 tuổi và khỏe mạnh, khó thở, đau trong bụng, có thể gất, thỉnh thoảng hay gất thì syncope, khó thở, rất là khó thở và đau ngực khi mà cử động, và có thể là syncope gất, cũng có thể ho ra máu. Thế và
cái này phải chữa trị bằng vasodilator ở những cái thứ mà nó giãn mạch máu như là calcium blocker, biết calcium blocker, calcium blocker, thuốc calcium blocker, như là vasotech, chén canxi, calcium blocker, chén canxi, như vậy những cái thuốc calcium channel blocker, cho tim nó khỏe lên, digitalin, rồi diuretic loại kiểu bớt nước và đái bớt rất nhiều. Quan trọng nhất là vasodilator là giãn mạch máu, vasodilator. chị như vậy. Thế mà nhiều khi chị không có nổi như vậy phải thay phổi. Cái sự mà áp huyết tăng ở phổi là do phổi nhiều phổi nó cứng, vì COPD như là đấy, COPD hay là bị emphysema cứng nó làm cho máu không qua lại nó ứ này. Nhiều khi không trị được bằng thuốc, phải thay cái phổi, transplantation, thay vứt cái phổi này, thay bằng cái phổi khác. Bây giờ người ta đã làm được cái chuyện mà người ta thay cả tim vứt phổi, vứt cả tim vứt phổi đi, và thay bằng cái khác. Đấy, cái người học trò của thầy là ông giáo sư Bùi Đức Phú ở làm giám đốc bệnh viện Trung ương Huế, là người Việt Nam đầu tiên thay tim. Bây giờ bọn ông vẫn là người Việt Nam đầu tiên thay tim, người chưa có ai thay tim, không làm. Cái này là hay là Bùi Đức Phú, ông là học trò của thầy vừa gặp ông xong rồi đi về Huế vừa rồi gặp ông xong. Đấy, thì cái bệnh này như vậy là nhé, và cái bệnh này hay với các cô gái hay uống cái thuốc giảm cân đó là phen bệnh này cũng đau, giống như đau tim vậy, đau ngực, có thể nó xỉu. Đây là suy tim đấy, đây là suy tim đấy. Có biết là tim mà suy thì nha, là máu không có đẩy ra được, vì máu không đẩy ra được mới ứ máu, thì phải bóp nhiều, thì máu đẩy ra được cố bóp nhiều mạnh quá này, là vì đa số là bóp nhiều là vì high blood pressure, cái thành màng máu nó cứng quá, phải bóp mạnh cho tim nó to ra. Các điều về là gì? Suy tim đầu tiên là các điều về là gì? Thế rồi thì máu nó vào trong tim nhiều, nhưng mà nó không được bóp, nó không ra, nó ứ lên trên, máu trở ngược đi qua atrium rồi đi vào vein, pulmonary vein rồi vào phổi, ứ máu lên trên phổi. Khi máu ứ lên trên phổi rồi thì dịch ở trong mạch máu nó tiết ra, làm cho phổi ứ nước đấy, làm cho ứ nước ra, có thể hai bên này không? Rồi mạch máu phổi cũng to ra, rồi nước ứ ra trong phổi, rồi hai bên đó là như hai cánh con dơi, Batman là cái là con dơi, Ben Wing, cánh dơi, alveolar edema, nước ứ ra ở alveolar, ở cái phế nang, dùng cái bây giờ. Bây giờ thì nước ứ ra ở những cái mô ở giữa các phế nang, còn thấy là đấy. Thầy nói về cái này này, thước tim đi dài này, các đai như này. Khi mà suy tim thì máu từ tim trái không bóp ra được hết, cho nên ứ ngược lại, nó vào phổi trong máu trong máu phổi nó ứ ra ở những cái mô trung gian, intestine tissue trung gian.
tất nhiên nó phải ra nhiều thì nó ra đây, ra nhiều ra. Nhưng mà ở giữa đây nó ra nhiều mà, nhưng mà khi nó ra đến ngoài rìa rồi thì nó chỉ còn ra ít thôi, lúc là bóng đã ít rồi. Cho nên mình thấy mình chỉ thấy cái này thôi, mà mình không thấy cái này, mình thấy mấy cái ngang này, mấy cái ngang. Tại sao? Là vì khi mà X-ray chiếu vào thì cái nào mà nó chiếu ngang song này, đây mình thấy ngang. Và nếu mà này mình thấy không thấy cái ngang, không thấy thì thấy một tí là chắc chắn. Ở đây cái chỗ này nó như là nếu nó ngang này chiếu ở đây mình thấy nó vạch ngang. Vậy cái này cất lên nó gọi cái này chứng tỏ là có nước nó ứ ở trong phổi, ứ, tức là nước tức là bị suy tim, nó ứ trong phổi. Và mình thấy cái vạch ngang ngang này mình gọi đó là cất lên bị dài, đó là cái dấu hiệu của sự suy tim mới bắt đầu. Thế rồi suy tim nó lại ứ nước ra đây cái này nó thấy đây. Bình thường con ép đây nó ở ra nó nhọn này, nó nhọn. Thế nhưng mà nếu giờ mà nước và nó ứ ra thì là đây nó hết nhọn, ứ ra đây. Tại sao nó nước mình thấy ở đây nhiều? Là như theo trọng lực đúng không? Trọng lực thì nước nó dồn xuống dưới, nó cái khe, đây là cái khe giữa đây là nó gọi là cái góc này gọi là gì? Coastal là xương sườn này, còn đây là diaphragm là phrenic, coastal phrenic angle. Những góc này nó gọi là coastal phrenic, đó còn sau khi nó gọi là góc angle, khi nó gọi là sinus, khi nó circus của thứ, nhưng mà của đây là diaphragm và xương sườn. Cái đây là cái góc thấp nhất, nước đọng lại. Mình thấy mà nó không có nhọn như này, mà nó lại cái góc nó góc tù này thì là có một tí nước rồi. Vậy là vì tim bị ứ nước, không phải tim bị ứ nước, phổi bị ứ nước là tim suy. Và thêm một hiện tượng nữa là revascularization. Prominent upper lobe pressure là prominent, thường ấy mạch máu ấy, ở trong phổi thì mạch máu cái dưới là nó to, là vì mạch theo trọng lực nước nó chảy vào đây, máu chảy xuống đây to, và là mạch máu ở trên thì nó nhỏ. Nhưng bây giờ bị suy tim cho nên nó bị ứ nước cái cả, nó đè vào mạch máu, và cho mạch nó không xuống được, máu ứ lên ngược lên. Đây là hiện tượng này. Prominent là trồi ra to lên, prominent upper lobe là cái lobe này. Tại vì những mạch máu của upper lobe nó to lại, prominent tức là nó thắng các to lại. Cái hiện tượng này gọi là revascularization. Hiện tượng là revascularization. Đạo lên. Cái phần bố mặt nó. Phải phần bố mặt nó. Và đây là dấu hiệu của sự suy tim. Đây suy tim đây, mà trong hình này có gì? Tim to là một, bát wing chẳng hạn, cánh rơi chẳng hạn. Revascularization tức là sao? Làm lại cái cuộc cái sự mà đổ cái sự cái mạch máu là làm lại, nghĩa là thay tim quay vì ở dưới to bây giờ ngược lại ở trên to, tức gọi là revascularization. Thế và có cái curdling beeline và đây là có một tí neural effusion xịt ở trong màng phổi tiết ra ở cái góc này, góc này là góc coastal phrenic. Coastal là mình hình ra ngoài tiếp tục được.
quên đằng Vâng, đằng nói cô gái tụi lum cho sang cái quân một tiền. không quan nhẫn rồi biến quá. Đây. Qua nhận diện được nên đọc để đọc các con để đọc cho hiểu được. Đây là xương này xương clavicle. Clavicle. Đây là gì? Trachea. Trachea. Đây là bronchial. Phế quản này. Con thấy cái này mà nếu cái tay nó bị nâng lên cao thì là chứng tỏ phải nhớ. Nhớ. Nếu mà cái left main stem bronchial là mà nó bị nâng lên cao, nó vẹo lên cao này thì là có dấu hiệu của gì? Left atrial enlargement. Left gì? Left atrial enlargement. Left nhớ đấy. Left atrial enlargement.